ít ai biết rằng nơi hàng triệu du khách đang chèo thuyền mỗi năm từng nằm dưới đáy biển cách đây gần 300 triệu năm. Những ngọn đá vôi hùng vĩ của Tràng An thực chất được hình thành từ xác hàng tỷ sinh vật biển cổ đại. Hàng chục nghìn năm sau, con người tiền sử đến sinh sống trong những hang động này, rồi gần một thiên niên kỷ trước, nơi đây lại trở thành vùng bảo vệ kinh đô đầu tiên của nước Đại Cô Việt. Một vùng đất đã chứng kiến 3 giai đoạn hoàn toàn khác nhau của lịch sử trái đất và lịch sử Việt Nam. Hôm nay, hãy cùng mình khám phá Tràng An, không chỉ bằng đôi mắt của một du khách, mà còn qua những câu chuyện mà rất ít người từng kể. Từ Hà Nội, mình mất khoảng 2 giờ di chuyển theo cao tốc để đến thành phố Ninh Bình, cách thủ đô gần 100 cây số về phía nam. Điều khiến mình háo hức nhất ở đây không chỉ là cảnh đẹp, mà là hành trình khám phá một vùng đất được UNESCO công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới, danh hiệu mà rất ít nơi có được ở Đông Nam Á. Mình tự nhiên quay ngang ra, tự nhiên thấy 4 bức tượng ngồi đó. Chị em khiếp vía luôn. Xin chào các bạn, mình là Celine, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Hà Duyên Journey. Xin chào buổi sáng tất cả mọi người. Bây giờ mình đang có mặt tại Tràng An thuộc tỉnh Ninh Bình. Ở Tràng An này thì cách thành phố Hà Nội tầm chừng 90 cho đến 100 cây số, với hệ thống đá vôi và dòng nước với màu xanh ngọc. Bây giờ tại vì mình cũng nghe nói ở đây rất là đẹp và cũng là bộ phim công đã dựng cảnh phim công, nên mình muốn đến đây mình tìm hiểu. Bây giờ mọi người đi cùng với mình vào mua vé đã ha, rồi mình tiếp tục mình vô mình tham quan. Nên nếu mà đi tuyến số 1 thì mất 3 tiếng đồng hồ đúng không? Là có đền Trình, đền Thần và Phủ Khống. Tuyến số 2 là đi khoảng 3 tiếng, từ 2 đến 3 tiếng luôn. Là gồm bao nhiêu điểm anh? Đền Thánh Sơn, đền Suối Tiên, đền Cung Vũ Lâm. Rồi tuyến số 3 là đền Hang Đột, Cung Vũ Lâm. Là mình sẽ đi ra ngoài quầy mình hỏi trước. Tại vì ba anh em là bây giờ là có 3 ý kiến khác nhau. Ơi, em cho chị hỏi bây giờ chị đi tuyến nào, đi tuyến 1, tuyến 2, tuyến 3 thì 3 tuyến đó tuyến nào nên lựa chọn để đi nhất? Mọi người hay chọn tuyến 3 nhiều nhất chị nhá. Hay có đi qua hang động dài nhất, dừng chân tại 3 hang động có 3 điểm đến chùa. Ok, còn tuyến 1 thì là ít điểm quay hơn đúng không em? Không ạ, tuyến 1 là nhiều điểm nhất đấy ạ, có 9 hang và 3 đền. Đi vào động nhiều hơn đúng không? Okay. Một người lớn một giá vé là 300.000, còn trẻ em là 150.000. Còn nếu như mà mình muốn một thuyền riêng luôn thì là 1.500.000. Vậy thì tụi mình đi thuyền riêng. Ok. Trên tay của mình bây giờ đang là vé. Mình thuê luôn một chiếc thuyền với 4 vé này. 4 vé này là sẽ lấy, người ta lấy mình là 1.200.000, giảm được 300.000. Mình sẽ đi thuyền riêng cho gia đình của mình. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tấn công Tràng An thôi. Đi. Giờ chúng ta xuống hầm trước. Trước tiên là chúng ta sẽ vào bến thuyền. Mình cần phải vào bến thuyền để kiểm vé trước ha. Đi theo lối này. Rồi. Trời, nó hầm mới là hầm luôn. Hầm dễ sợ, đứng ngay giữa cái quạt cho nó mát. Ôi, nóng quá. Đây, còn đây sao mà chuyển đến đâu? Đây là chuyển gọi đến đâu? Đây còn 2 người sang bên đây đâu? Đây là 5 đấy, đoàn này có 2 người. Vậy là mình phải đứng xếp hàng, khi nào tới lượt mình thì mới được vô. Giống như là đang xếp tài vậy đó. Đông quá trời luôn các bạn. Nghẹt người luôn á. 4 người đây à? Đây là chuyển gọi. Ở đây, bên đây ngồi chờ. Mình phải thay áo khác. Cái áo này nó có mùi. Ok, bây giờ mình sẽ tiếp tục tham quan Tràng An. Thì các bạn, theo như các bạn cũng thấy đó, là ở trên thuyền đó thì chỉ có 3 anh em thôi. Nói chung là vậy, nhưng mà trước mặt chúng ta sẽ rất là đông người. Đông đúng không các bạn? Ủa anh ơi, vậy một ngày ở đây là có khoảng bao nhiêu thuyền ạ? Đây nếu đi vào dịp đầu năm, dạ,
2 chuyến, một ngày mà mình được 2 chuyến. Nhưng mà một ngày thuyền như vậy là khoảng 2.000 thuyền không ạ? 2.000 thuyền. Không hết à? Dạ. Vậy là ở đây là một ngày là cũng phải tầm 2.000 thuyền. Quá đông luôn. Thật sự là đông lắm luôn á. Tội nghiệp các chú này làm cực lắm luôn á. Trời ơi, chèo mỏi tay luôn á. Nhưng mà được cái may mắn là hôm nay chị em mình đi thì trời quang mây tạnh, mờ mờ. Nói chung là trời nó âm u á. Không có nắng lên thì cái cảnh đẹp thì nó cũng không có đẹp bằng lúc nắng lên. Nhưng mà đi như vậy thì rất là đỡ mệt và đỡ nắng, đỡ mất nước, đỡ mất sức cho bản thân của mình nữa. Điều ít người biết là toàn bộ bùn đất này từng nằm dưới đáy biển cách đây gần 300 triệu năm. Qua hàng triệu năm vận động của vỏ trái đất, đáy biển dần được nâng lên, tạo thành những dãy núi đá vôi sừng sững mà chúng ta nhìn thấy ngày nay. Những khối đá này không chỉ tạo nên phong cảnh kỳ vĩ mà còn hình thành hàng chục hang động xuyên núi. Mỗi hang có chiều dài, hình dạng và điều kiện ánh sáng hoàn toàn khác nhau. Hang lắm này với có chiều dài là 60 m. Đường vào hang lắm 60 m. Nói chung là nếu như mà mình đi tuyến 1 và tuyến 3 thì mình sẽ là đi rẽ hướng bên tay phải kia. Tuyến 1 và tuyến 3 thì dành cho khách không đi theo tour nhiều. Nhưng mà mình thì mình muốn tham quan những cái hang động nên mình sẽ quyết định mình chọn tuyến 2 để mình đi. Cũng đẹp ghê ha. Đẹp quá. Hang Lâm là một trong những hang động cổ của Tràng An. Điều ít người biết là toàn bộ vách hang đều được hình thành từ đá vôi, có nguồn gốc biển. Hàng trăm triệu năm trước, khu vực này từng nằm dưới đáy đại dương. Qua quá trình kiến tạo địa chất và sự nâng lên của vỏ trái đất, đáy biển ngày nào đã trở thành những dãy núi đá vôi và hệ thống hang động như ngày nay. Trước mặt chúng ta là đền Thánh Cao Sơn. Ngày xưa là được xây dựng bên phía bên tay phải này. Nhưng mà bây giờ là du lịch phát triển nên được xây dựng to hơn ở phía trước mặt chúng ta đây, để trấn cho mưa thuận gió hòa, để cầu cho mưa thuận gió hòa. Bây giờ chúng ta sẽ lên thăm đền Thánh Cao Sơn. Ủa bác lái tàu đâu có lên cùng chúng ta đúng không? Không, mà chúng ta mình đi cùng riêng thôi đúng không? Ok, mình đi vào tham quan đền trước đã. Đền Thánh Cao Sơn là ngôi đền không được xây dựng để thu hút khách du lịch. Nó đã tồn tại từ rất lâu trước khi Tràng An trở thành di sản thế giới và gắn liền với tín ngưỡng của người dân vùng Hoa Lư. Theo truyền thuyết dân gian, Cao Sơn là vị thần cai quản núi rừng và bảo vệ cuộc sống của người dân. Trong tín ngưỡng Việt Nam, ông được xem là một trong những vị thần bảo hộ, giúp con người tránh khỏi thiên tai, thú dữ và mang lại cuộc sống bình yên. Chính vì vậy, ở nhiều vùng miền Bắc, đặc biệt những nơi có núi non hiểm trở, người dân đều lập đền thờ Thánh Cao Sơn để cầu mong sự che chở. Theo các tư liệu địa phương, khi Đinh Bộ Lĩnh chọn Hoa Lư làm kinh đô vào thế kỷ thứ 10, ông cho lập nhiều ngôi đền thờ các vị thần bản địa nhằm cầu quốc thái dân an và bảo vệ kinh thành. Đền Thánh Cao Sơn cũng được xem là một trong những ngôi đền có mối liên hệ với giai đoạn hình thành kinh đô Hoa Lư, phản ánh tín ngưỡng thờ thần núi đã tồn tại từ rất lâu trong vùng đất này. Mình thấy bên này có ghi chú là một lịch sử rất là dài. Ok, thì chúng ta tiếp tục đi ra ngoài tham quan nhé. Hình như là bên trái này cũng còn. Vào phía sau á. Vậy là mình phải đi ngược ra à? Không cần phải đi ngược đúng không? Mình sẽ tiếp tục đi đường này để mà mình đi ra ngoài cái nơi mà đền thờ của ông được lập lên lúc trước, là được người dân lập lên đầu tiên là nằm bên phía bên kia. Có một điều rất thú vị nếu nhìn từ trên cao bạn sẽ thấy ngôi đền được xây dựng ngay tại vị trí giao nhau giữa núi, sông và hang động. Theo quan niệm phong thủy phương Đông, đây là thế đất hội tụ giữa núi và nước, hai yếu tố tượng trưng cho sự bền vững và sinh khí. Có lẽ
Cũng vì vậy mà người dân đã chọn nơi này để lập đền thờ thần núi thay vì xây dựng ở một vị trí dễ tiếp cận hơn. Trước mặt mình là cây đa, đúng không? Hay là cây si? Cây si hả? Cây si này già lắm rồi. Ừ. Ồ, chim chóc hót vang luôn cả trời luôn á. Nếu như các bạn muốn tìm về một nơi thanh bình và yên tĩnh thì mình nghĩ nơi này là dành cho các bạn. Có con ong, có con ong ở đằng sau chúng mình. Mình không biết là có mừng hay không, hay là đốt cho mình một cái đây không biết nữa. Ồ, đền ngày xưa đây. Ở phía sau là bao là có một hòn đá rất là lớn luôn nha. Ở đây thì Cổ luôn á, tự nhiên, thiệt sự là tự nhiên. Ồ, là mình hết hồn luôn. Phía sau đền thánh Cao Sơn là những bức tượng tái hiện cuộc sống của người tiền sử. Đây không chỉ là mô hình trưng bày mà được dựng dựa trên các phát hiện khảo cổ tại Tràng An, nơi các nhà khoa học tìm thấy công cụ đá, xương động vật và dấu tích bếp lửa có niên đại hàng chục nghìn năm. Điều đó có nghĩa là rất lâu trước khi nơi đây có đền thờ, có kinh đô Hoa Lư hay mang tên Tràng An, con người đã chọn vùng đất này để sinh sống. Có lẽ lịch sử của Tràng An không bắt đầu từ các triều đại, mà bắt đầu từ những bước chân đầu tiên của con người giữa núi đá và dòng sông này. Đây là bắt đầu mình đi vào viếng đền thờ trước đây của ông. Bây giờ chúng ta sẽ đi di chuyển ra thuyền ha, để tiếp tục cuộc hành trình của chúng ta. Các bạn biết không? Hồi nãy hai chị em mình đi vô trong đền trước đây, đền cổ trước đây á, thì hai chị em mình tự nhiên quay ngang ra, tự nhiên thấy 4 bức tượng ngồi đó. Hai chị em khiếp vía luôn. Hai chị em tưởng là tự nhiên hai chị em khiếp vía. Ôi, đứng tim luôn mọi người. Nhưng mà thật sự đây là những cái kiến trúc ở đây làm rất là huyền bí luôn, tạo dựng nên rất là huyền bí. Đền thánh Cao Sơn cổ. Khi mà các bạn tới đây là sẽ có cái bạn chỉ dẫn để đi vô qua phía bên kia. Bây giờ là mình đi ra bến tàu. Bến tàu đi. Trước mặt chúng ta là đình Tràng An. Thì trước mặt đình đó thì sẽ có một cái hồ nước rất nhiều cá. Ok, giờ mình sẽ đi qua một vòng để mình thăm đình Tràng An nha. Ngay bên cạnh đền thánh Cao Sơn là một công trình nhỏ mà rất nhiều du khách đi ngang qua nhưng hầu như không ai dừng lại. Đó là đình Tràng An. Bây giờ chúng ta đi vô trong phía trong rồi. Giữa những dãy núi đá vôi đã tồn tại hàng trăm triệu năm, ngôi đình nhỏ này gần như hòa vào thiên nhiên, không biển hiệu nổi bật, không kiến trúc đồ sộ, nhưng chính vị trí của nó lại nói lên nhiều điều. Người xưa không chọn nơi đây một cách ngẫu nhiên. Đình được đặt giữa núi, sông và đền thờ. 3 yếu tố được xem là nơi hội tụ của thiên nhiên, tín ngưỡng và đời sống cộng đồng. Có lẽ vì vậy mà giữa hàng triệu lượt khách đến Tràng An mỗi năm, rất ít người nhận ra ngôi đình nhỏ này chính là một trong những mảnh ghép giúp hoàn thiện bức tranh văn hóa của vùng đất cố đô. Chúng ta đang tiến vào hang Vạn với chiều sâu của hang này là 250 m. Sẽ gấp mấy lần hang đầu tiên nha. Đây. Hang Vạn. Ồ. Có nghĩa là ngày xưa thì người dân đi qua cái hang này. Dạ. Cứ lấy hai cái tay úp vào mồm làm loa hò nhau. Ồ. Cuối hang mình kia nghe thấy. Vâng, vậy bây giờ mình hò thì bên cuối hang có nghe thấy không ạ? Cuối hang này kia thì nghe thấy tiếng nó vọng vào. Vâng. Nó gọi là hang vọng chứ không hang vạn.
Hang Vạn là một trong những hang xuyên thủy kết nối các thung nước của Tràng An. Thoạt nhìn nơi đây chỉ là một hang động bình thường, nhưng ít ai biết những hệ thống hang như hang Vạn đã tồn tại từ hàng triệu năm trước, đã từng tạo nên một môi trường sống lý tưởng cho con người tiền sử. Đẹp quá. Các bạn có nhìn thấy những ánh nhũ không? Tức là có thể là mình đi nhanh quá nên không nhìn thấy những cánh nhũ. Khi những cái ánh nhũ này vào ban đêm á, ánh nhũ này vào ban đêm thì có phát sáng không ạ? Dạ, nhưng mà những cái ánh nhũ ở trên tường đá, những cái nhũ á, lấp lánh trên tường đá như vậy buổi đêm có phát sáng không ạ? Vâng. Dạ. Trong các cuộc khai quật khảo cổ trong quần thể Tràng An đã phát hiện công cụ đá, xương động vật và dấu tích bếp lửa có niên đại hàng chục nghìn năm. Điều đó cho thấy từ rất sớm con người đã biết tận dụng các hang động và nguồn nước nơi đây để sinh tồn. Vì vậy, hang Vạn không chỉ là một đường hầm xuyên núi, nó là một phần của quần thể để chứng kiến sự hiện diện liên tục của con người qua nhiều thời kỳ, từ thời kỳ tiền sử đến vùng bảo vệ kinh đô Hoa Lư vào thế kỷ 20. Giờ chúng ta đã nhìn thấy ánh sáng ngoài kia. Xin chào bình minh. Ông lái đò giờ đây già yêu quá. Nóng quá rồi mình bị sản luôn rồi các bạn. Tội nghiệp cho bác chèo thuyền ghê luôn á. Có mình bác chèo. Thế giờ bác có muốn chúng em phụ không ạ? Ôi, đẹp quá ha. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục vào thăm ngôi Đình Thủy. Đình Thủy nghĩa là gì? Đình Thủy là ngôi chùa mọc ở dưới nước, giữa nước đúng không ạ? Ok. Bây giờ là bên phía tay phải này. Ở phía sau mình là núi Chim Phượng Hoàng, còn đình này là đình Thủy. Đây là đình Thủy Đình. Thủy Đình Tràng An, dù không phải là một di tích cổ, công trình này được xây dựng theo kiến trúc thủy đình truyền thống của người Việt, nơi từng diễn ra các lễ hội và nghệ thuật múa rối nước. Ngày nay, Thủy Đình không chỉ là điểm dừng chân của du khách, mà còn góp phần tái hiện nét văn hóa của Bắc Bộ giữa khung cảnh non nước Tràng An. Tạm biệt Thủy Đình. Chúng ta sẽ đi đến địa điểm khác ha. Địa điểm kế tiếp của chúng ta sẽ tham quan bây giờ đó là hang Khánh Trượt, có chiều dài là 320 m đang ở trước mặt của chúng ta kìa. Bây giờ chúng ta cùng tham quan. Hang này đẹp quá. Cẩn thận đầu nha. Trước mặt mình thì cũng có một nhóm tham quan khác. Nè, đẹp quá. Nè các bạn, trên hang đá này sẽ còn những cái nhũ nè, các bạn thấy không? Óng ánh. Hang này thì cũng có nhiều khách tham quan du lịch ghê. Hang Khánh Trượt không chỉ là một cái tên, theo người dân địa phương, đằng sau đó là một câu chuyện đã được truyền qua nhiều thế hệ. Tương truyền xưa kia có một vị quan, cũng có người kể là một vị tướng, thường vào núi tìm cây thuốc để chữa bệnh cho người dân. Trong một lần băng qua hang, ông đã trượt ngã trên phiến đá ẩm. Từ đó người dân gọi nơi đây là hang Khánh Trượt để ghi nhớ câu chuyện ấy. Dù không được ghi chép trong lịch sử, truyền thuyết này vẫn được người dân lưu truyền đến ngày nay. Và bây giờ chúng ta đã kết thúc và đã đi ra ngoài. Mát quá. Ôi, cái cây này mọc ngộ quá ha. Tự nhiên ở giữa có một cây. Cây này cây này gọi là cây gì ạ? Cây gáo nước về chữa bệnh rong sảy cho trẻ em Sư huynh sư huynh hãy ở lại chăm sóc cho sư muội nha. Tiểu muội nhảy xuống đây. Tiểu muội có chuyện phải bay lên trên kia để đi kiếm chàng trai của tiểu muội. Tiểu muội bay đây.
Các bạn, phía trước mặt mình á, là ngọn núi giống hệt như là gương mặt của Kinh Công vậy đó. Các bạn có nhớ nơi này không? Nơi này là ngày xưa là đã từng diễn bộ phim Kinh Công. Mình không nhớ rõ chính xác là tựa phim là gì, nhưng mà là đóng ở đây năm 2017 nè. Y chang luôn á. Bây giờ mình mới hiểu được là tại sao mà thế giới lại chọn nơi này để diễn bộ phim Kinh Công. Vì quá đẹp. Và nhìn đằng xa thì cũng rất là giống luôn. Ít ai biết rằng trước khi trở thành bối cảnh của Kong Skull Island, Tràng An vốn đã nổi tiếng với giá trị địa chất và lịch sử. Bộ phim của Hollywood không tạo nên vẻ đẹp của nơi này, mà chỉ đưa vẻ đẹp ấy đến gần hơn với khán giả trên toàn thế giới. Sau khi mà bộ phim công chiếu năm 2017, lượng du khách quốc tế đến Ninh Bình tăng đáng kể, biến Tràng An từ một điểm đến trong nước trở thành địa danh được nhiều du khách nước ngoài biết đến. Có thể nói Hollywood không thay đổi Tràng An mà giúp cả thế giới biết đến một di sản đã tồn tại hàng triệu năm. Anh đi đò không anh? Đi đò không? Và địa điểm tiếp theo của chúng ta là tham quan đền Suối Tiên. Đền Suối Tiên này được hình thành từ năm bao nhiêu vậy ạ? Cũng xây dựng vào năm 2017 ạ. Trước mặt mình là đền Suối Tiên và chúng ta bây giờ sẽ vào đó tham quan. Bây giờ mình đi lên ha. Bây giờ là mình đang đứng trước đường đi vào đền Suối Tiên. Đền Suối Tiên này là nằm ở giữa rừng và núi. Và vì sao có tên gọi là đền Suối Tiên thì theo như dân gian người ta nói rằng thì trước đây ở nơi này thì có rất là nhiều cô tiên xuống tắm, ý nghĩa là thanh sạch, nên nơi này bắt đầu từ đó lại gọi tên là đền Suối Tiên. Bây giờ chúng ta sẽ hướng vào trong để mình đi vào tham quan ha. Phải công nhận là một điều là Việt Nam mình phong cảnh quá đẹp. Trước tiên mình vô thăm bên này trước ha. Ngôi nhà này cổ nè, hơi sắp lễ. Bây giờ chúng ta sẽ di chuyển qua phía bên kia. Vườn xung quanh là mít với lại sung nhiều. Đây là ngôi đền nè. Đền Suối Tiên không chỉ là một ngôi đền tâm linh, vị trí của ngôi đền này nằm sâu giữa những dãy núi đá vôi và hệ thống sông ngòi của Tràng An. Hơn 1.000 năm trước, chính địa hình hiểm trở này đã tạo thành tuyến phòng thủ tự nhiên bảo vệ kinh đô Hoa Lư. Vì vậy, việc lập đền tại đây không chỉ mang ý nghĩa tín ngưỡng, mà còn phản ánh cách người xưa gắn niềm tin của mình với những vị trí chiến lược của vùng đất cố đô. Đây là nơi được thờ Đức Thánh Quý Minh Đại Vương, vị thần được người xưa tôn là người trấn giữ phía nam của kinh đô Hoa Lư. Điều đặc biệt là ngôi đền không được xây dựng giữa khu dân cư mà nằm sâu trong vùng lõi của Tràng An. Nơi muốn đến thì chỉ có thể đi bằng đường thuyền. Vị trí này phản ánh mối liên kết giữa tín ngưỡng và địa thế tự nhiên, khi núi đá và sông nước từng được xem là lá chắn bảo vệ kinh đô Hoa Lư hơn 1.000 năm trước. Nếu nhìn trên bản đồ, bạn sẽ thấy các ngôi đền trong quần thể Tràng An không xuất hiện một cách ngẫu nhiên. Chúng được xây dựng dọc theo các tuyến sông và cửa ngõ giữa những dãy núi đá vôi. Đền Suối Tiên là một trong những mắt xích của hệ thống ấy, nơi tín ngưỡng, giao thông đường thủy và địa thế tự nhiên giao thoa với nhau từ hàng thế kỷ trước. Ít ai để ý những tấm bia đặt trên lưng rùa đá. Trong văn hóa Việt Nam, rùa là biểu tượng của sự trường tồn và trí tuệ. Người xưa đặt bia trên lưng rùa với những mong muốn những giá trị được khắc trên bia sẽ được gìn giữ bền vững theo thời gian. Hôm nay khách du lịch của mình nhiều quá, rất là đông. Các bạn thấy các bác chèo thuyền đang đứng đợi du khách đi ra nè để đi về nè. Đông ghê hả? Đây là điểm là mỗi nơi là đều có một cái điểm để cho các bác đứng tụ lại để mà đợi khách xong, tham quan xong là đưa các du khách đi ra điểm khác.
Vậy là trong chuyến hành trình của mình ngày hôm nay á, là từ điểm xuất phát cho tới lúc mà mình quay lại tổng cộng là 14 cây số. 14 cây số để bác chèo thuyền này chắc rụng cánh luôn quá. Đại bàng rụng cánh luôn. Ở phía sau này là phía sau của lưng của Kinh Công đây ạ. Các bạn có để ý không? Cái kiến trúc của cái tảng núi này nè rất là lạ luôn nha. Tức là cứ xếp chồng chồng lên nhau vậy đó. Đây ha. Kiến trúc này ghê. Đẹp hay ha. Các bạn có nhìn thấy đây ở trên tảng đá có ghi chữ núi Địa Linh không? Quần thể văn thánh Tràng An di sản văn hóa. Ở đây mà tắm cho bạn. Đẹp. Đẹp quá. Vượt qua rồi, cố lên. Đúng rồi, hôm nay 14 là Tết. Cuối cùng thành công rồi. Trời ơi, vượt qua được rồi. Cố lên. Không có vẻ ghé thuyền. Con em mình nó lại vượt nữa rồi, một cái thuyền khác nữa rồi. Ôi chao ơi. Ôi giỏi đó. Trước mặt các bạn là cây vối đó. Cây vối để mà nấu trà đó các bạn. Ở đây nhiều ghê luôn ha. Điều làm Tràng An trở nên đặc biệt không chỉ là cảnh quan, hệ núi đá vôi ở đây tạo ra những khe đá, lớp đất mỏng và độ ẩm ổn định quanh năm. Chính môi trường khắc nghiệt ấy lại là điều kiện để nhiều loại thực vật và thảo dược thích nghi, tạo nên một hệ sinh thái mà các nhà khoa học đánh giá có giá trị cao về đa dạng sinh học. Mười mấy cây số, nó xa lắm luôn đó các bạn. Cái người đằng trước là người ta đang rất là mệt. Mình cũng cảm thấy như vậy. Nên đang giúp bác lái đò để bớt mệt, hay là mình đang cố vượt những cái thuyền kia và bắt kịp sức của bác đi. Giờ mình cảm thấy là không biết là điều tồi tệ không. Thôi ráng lên đi em, ở bên kia còn rất là nhiều khách đang chờ em tới đón. Bị vượt hai người tay kia. Từ tấn công từ thuyền sau thì thuyền trước đã nỗ lực là chèo hai tay. Cố lên, cố lên, cố lên, cố lên. Một người to một người nhỏ như chèo không bao giờ. Cố lên. Cố lên. Không bao giờ chèo lại mình được. Vô, Cố lên. cố lên, mình đã vượt được 4 chiếc thuyền rồi. Đông quá. Là hồi nãy khúc cua thì nghĩ là con thuyền này là con thuyền ấy, nhưng mà Sao quá, không ngờ là bây giờ lại mình lại tiếp tục. thuyền. Ok, và tiếp theo là trước mặt chúng ta đang tiến vào là hang Đại. Đại là đại ca đấy ạ. Dạ, chiều dài của chiếc hang chiều dài của hang này là 150 m. Chúng ta đang tiến về phía trước. Phía hang Đại này là có cái chiều rộng mà cũng rất là rộng, rồi có hai chiếc thuyền có thể vào chung với nhau. Mọi người cúi đầu xuống nha, cúi thấp xuống nha để đụng vô đầu. Đâu chưa? Cẩn thận nha mọi người. Mát quá. Mát quá. Dễ hả? Ông không biết mình nghĩ sao ha, mình nếu mà vậy bây giờ anh Yên trở thành một nàng tiên cá thì như thế nào cả? Là như thế nào à bối? Nghe một cái tẩm quay lại không thấy anh Yên đâu. Anh Yên đã nhảy xuống rồi. Em cứ nghĩ là nước xa lạnh nhưng mà không lạnh. Anh Yên sẽ trở thành một nàng tiên cá trong hang động, hang Đại này. Mình nếu mà vậy bây giờ anh Yên trở thành một nàng tiên cá thì như thế nào cả? Sẽ như thế nào à bối? Thì sẽ có thêm 2 con rít và một máy ngố. Trời ơi, mắc cười quá. Dạ, 2 con rít là gì? Ý là bính tóc hả? Dạ. Mình sẽ bính lên 2 con rít và cắt máy ngố. Bây giờ chuẩn bị hết 150 m rồi, bây giờ là mình đi ra. Mình tính ghé nhưng mà mình không ghé đúng không chú? Đó. Đây là hành cung Vũ Lâm.
Chúng ta sẽ ghé vào đền Hành Cung Vũ Lâm để tham quan. Tuần khu sẽ lên đến đấy. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ vào tham quan đình Vũ Lâm nhé. Đình Vũ Lâm, lịch sử Hành Cung Vũ Lâm là ở đây. Đây nè các bạn. Đây các bạn, lịch sử. Đình Hành Cung Vũ Lâm không được xây để nghỉ dưỡng như nhiều hành cung khác của các triều đại. Khoảng năm 1258, vua Trần Thái Tông đã chọn vùng núi Tràng An này để xây dựng hành cung. Ngay trong giai đoạn nhà Trần chuẩn bị đối mặt với những cuộc xâm lược của quân Nguyên Mông. Sau khi đất nước giành lại hòa bình, Hoàng cung Vũ Lâm không bị bỏ hoang, nơi từng được phục vụ chiến tranh dần trở thành chốn tu hành của các vua Trần và là một trung tâm phát triển Phật giáo. Chỉ trong vài chục năm, một căn cứ quân sự đã chuyển mình thành một không gian văn hóa và tâm linh. Chính sự chuyển đổi hiếm có ấy đã làm nên một giá trị đặc biệt của hành cung Vũ Lâm trong lịch sử Việt Nam. Đền Tam Mẫu không chỉ nằm ở việc thờ ba vị thánh mẫu, ngôi đền còn phản ánh quan niệm của người Việt xưa về sự cân bằng giữa ba yếu tố quan trọng của tự nhiên, bầu trời, núi rừng và nguồn nước. Giữa khung cảnh non nước Tràng An, tín ngưỡng ấy vẫn được lưu giữ gần như nguyên vẹn qua nhiều thế kỷ. Các bạn, ở phía trước mặt chúng ta, các bạn có thấy những cái chòi không? Những cái chòi mà dựng ở phía trên đó. Những chòi đó là đoàn làm phim ở Mỹ về đây là dựng lên để làm phim trường, phim kinh công. Và sau khi mà họ rời đi thì họ để lại nơi này cho chúng ta, để cho khu du lịch, để làm lên khu du lịch để cho các bạn tới tham quan. Các bạn có nhìn thấy cây cầu ở trước mặt không? Cây cầu trước mặt chúng ta đó. Cây cầu được xây dựng từ năm 2025 và mới đây thôi. Cây cầu này bị cất, mình nói lộn nữa rồi, tại vì nơi này là gắn liền với bộ phim Kinh Công nên cây cầu này được đặt tên là cây cầu Kinh Công. Nhưng mà cây cầu này đẹp thiệt, hình như là chưa đi được đúng không ạ? Cây cầu nhìn rất là hay luôn, rất là đẹp. Cầu Kinh Công. Sau này là xe điện sẽ chạy qua đây nè, chở du khách đi thẳng vô trong cái đảo lúc nãy mình đi ngang qua phim trường đó. Ồ, đá ở dưới chân cầu, dùng đá để làm chân cầu ha. Đẹp ghê luôn. Cây cầu này đẹp quá. Vậy là chuyến tham quan Tràng An của mình đã kết thúc. Mình đã trải qua hơn 2 tiếng đồng hồ đúng không ạ? Hơn 2 tiếng, gần 3 tiếng đồng hồ ở Tràng An. Mình đã đi tham quan được rất là nhiều điểm ở đây. Rất vui vì mình đã biết được thêm nhiều nơi di tích lịch sử của đất nước mình. Một nơi rất là đẹp, danh lam thắng cảnh. Mình hy vọng rằng các bạn sẽ có dịp ghé thăm nơi đây và trải nghiệm những trải nghiệm tuyệt vời này đi vô những cái hang rất là hay luôn á. Biết được nhiều hơn về lịch sử đất nước Việt Nam của chúng ta. Và bây giờ cho mình xin tạm dừng video ở đây. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những hành trình kế tiếp. Bye bye. Có người đến Tràng An để ngắm cảnh, có người đến để tìm hiểu lịch sử. Nhưng khi rời đi, điều còn đọng lại không chỉ là vẻ đẹp của non nước, mà là sự trân trọng dành cho một vùng đất đã gìn giữ những giá trị của thiên nhiên và con người suốt hàng triệu năm. Mình là Hà Duyên, cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong hành trình hôm nay. Hẹn gặp lại ở những chuyến đi tiếp theo trên Hà Duyên Journeys.